Đừng có chơi. Ba đã chúc mừng cha Ethan. Năm mới nên gia đình con chúc mừng sức khỏe dồi dào, muốn gì được đó. Thank you. Rồi con chắc đi. Bye bye. Lì xì cho anh nhiều mau lên. Con không bà nội nè, không bà nội đấy. Chúc đi đã. Mới mình chúc mừng ngày đẹp hơn. Đúng rồi, chào mãi già, sống lâu trong tuổi. Đúng rồi, thể dồi dào. Thank you rồi trời. Năm mới mạnh khỏe. Thank you. Gia đình của con chúc lúc nào cũng vui vẻ, anh Trang thật rồi. Tấn An tấn lộn tên gì này cưới Gia đình nói thì con chúc mừng năm mới bà ngoại. Đứng xa xa ra nói cho bác Phát nhìn kìa, hồi bác Phát cho coi lại đi. Rồi vui Tết đi. Năm mới chúc bà ngoại được nhiều sức khỏe, năm mới có thêm cháu nữa nha. Em fan thịnh vượng đây mọi sự như ý. Chúc bà dồi dào nha, chúc bà Chúc bác năm mới dồi dào sức khỏe, có suy nghĩ, nhiều cháu nhiều con nữa. sức khỏe vui vẻ. Vietnamese chúc mừng năm mới năm mới năm mới tụi cháu chúc bác sức khỏe dồi dào, lúc nào cũng vui vẻ hết. Cảm ơn hai cháu. Cảm ơn con. Bạn xin lưu ý. Để kêu. Cảm ơn bác. Chúc mừng năm mới con nha, hai năm mới học giỏi nha con. Cảm ơn bác. Thank you bác. Học giỏi, nhiều sức khỏe nha không? Dạ, chúc hai bác giữ Năm mới vui vẻ, sức khỏe, sự như phải không cha. Em chúc anh chị mọi sự vui vẻ, hạnh phúc, làm hoài, tiền vô hoài. nó không làm hoài, phải là ít cho tiền vô nhiều. Nhưng mà hai năm mới học giỏi nha. Coi như là chúc ba hai chị nha, năm nay yêu nhau nhiều hơn năm ngoái, năm tới nhiều hơn nhiều quả gì đó nha. Không lớn. Mắc lợi thôi, chúc nó đi, chúc đi. Thôi năm mới con chúc hai bác được dồi dào sức khỏe, thì phát tài phát lòng, làm ăn thích là được mọi sự như ý. Ăn đủ thứ khác. Thank you. Chúc năm mới nhiều sức khỏe để làm ăn. Thêm 10 năm nữa. Dạ.
Chúc con lên học giỏi nha con. Chúc anh chị lúc nào cũng sức khỏe ha, trong năm dạ. Làm anh phát tài nữa. Dạ. New Year. Have a good New Year. Rồi chúc hai bác năm mới vui vẻ, dồi dào sức khỏe, Làm ăn không khác. con em nhiều, Có sức khỏe tốt. Con cũng học giỏi, sức khỏe, học giỏi nha. đu nó đi. Năm mới chúc anh chị nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui mới, việc làm và mỗi sự đều tiến triển hết. Tài, mọi người giả sử. Rồi, xong. Cứ đứng nghe đi. Lát chụp hình. So, you know, Bone. Ôi dồi. You know, some people call it Bone. Sounds like Bone. Dương rồi. Yeah, not with an X. Actually, but people think it's Bone. Yeah. Happy New Year. Good luck, man. I feel like your son's you're gonna be very successful. I think. And I think you'll have a really great career. Why would you say that? I'm gonna retire soon. If your son won't take over, he's really smart. Thank you. He might get the swimmer. Happy New Year to em. Linh đấy, Linh là Trâm. Linh là Trâm thì Happy New Year. Happy New Year. Ơn năm rồi. Đây ơi, thấy nghe chưa, chúc mừng năm mới, Happy New Year thơ. Qua quá. Wow, thank you Matthew. Have a lot of energy and vitamins. Have a lot of energy. Trời ơi, con mặt nó dễ thương chưa kìa. Happy New Year. Trời ơi, con mặt nó cười đến kìa. Chúc bác năm mới vui vẻ, mạnh khỏe, sức khỏe dồi dào, tiền vô nhiều nước. Happy New Year, hãy học giỏi. Sức khỏe, tiền này sức sống, chị mãi không già, sống lâu trăm tuổi. Sức khỏe. Đi bé, lẹ lên mấy. Rồi. Chúc năm mới. Good luck. Nó nhanh quá, nó đâu nói gì đâu. Con. Rồi, cảm ơn. Từ hỗn lộn tùm lum. Cô Trang, chúc mừng năm mới cô Trang, chúc mừng năm mới cô Trang. Cô Trang, chúc mừng năm mới cô Trang. Bánh Trang, chúc mừng năm Với sức khỏe dồi dào. Còn ai nữa ta? Thôi lên nè con. Nhưng cô chưa lên nè. Yeah. Của con. With an S though, with an S. Đó là S, right? Yes, yes. Because you know, it's sounds like it's actually Bone. But you know, that's kind of opposite meaning. I'm not really Bone. Or certainly both. Oh yeah. Yeah, a lot of people. Yeah. So Happy New Year.
Ok vậy thôi đi. Ok lấy đi. Nói đi. Happy New Year, Happy Nói New Year, đi. man. Nói đi, nói chào. Happy New Year. Nói chào. Năm mới vui vẻ. Rồi xong. Chúc mừng. Thank you. Bless your soul. Yes. Tiếp chân này. Thank you. Thank you. Yeah! Ring the bell. Nhặt ra. Ở trên này vui vẻ Cảm ơn Cảm ơn Có sức khỏe. còn phần thì Cảm ơn Ráng. chú Yên cũng vậy. Được nói vậy được á. Con rằng năm sau con với cậu Hận là mặc đồ giảm phải ta thì Được. Cái đó được á, chúc con cũng vậy nha. Chúc con cũng vậy nha. Vui, chúc mình vui nha. Rồi, đúng rồi, cảm ơn là vui rồi. Dạ chứ. Đó là quan trọng nhất trong con cái đầy đàn. Chưa xong hả? Chưa xong. Ấy, phải cơ thể được rồi. Chúc mừng năm mới con nha. Lúc nào cũng vui vẻ ha. Đi học giỏi ha. Học giỏi nghe ha. Ok, promise. Rồi biết nói gì luôn. Rồi cảm ơn con luôn. Nói giỏi quá, giỏi quá, hay quá. Để chắc nói được 4 chữ. Rồi cảm ơn con luôn. Cái gì vậy? Năm sau giỏi quá, thank you so much. Năm sau con qua đây đi. Tiền nhiều á, trời ơi. Yeah, trời giỏi quá, đẹp quá. Yeah. Đây Trần kìa, đây Trần. Chúc mừng năm mới sức khỏe vui. Cái gì Em nhớ rồi. Vui vẻ. Vui vẻ. vui vậy? Để học là cái gì nha? Cảm ơn cô. Cảm ơn con. Ủa, chết rồi. Đầu tiên học cái gì vậy? Hai nhóm này. Hai con này. Rất là hay á. Vui vẻ. Vui vẻ, Khỏe. mạnh khỏe, Trẻ mãi không già, sống lâu trăm tuổi. Ơi thì chúc chú Trương chúc con được học giỏi, ổn hết chúc thành công sáng lạng. Có cái smile cho mình Không còn à, không còn giỏi giỏi nha, không còn giỏi giỏi nha. Rồi con với em cần sao chí được dồi dào sức khỏe và chúc phát dồi dào sức khỏe. Rồi kêu Chúc năm mới qua nè và gia đình được dồi dào sức khỏe, công việc lúc nào tốt đẹp, em đang thịnh vượng và sự nhi. chúc hai em nha, thêm cháu thêm nhiều nha, sinh đôi đi, sinh đôi chị. đúng rồi Chúc mình phải chúc anh đôi đúng không? Vậy mấy đứa nhỏ cho bay quá trời vậy con đâu vậy?
giỏi ha. Rồi. Thế nè. Được dồi dào sức khỏe. Nói chung là chỉ có được sức khỏe thôi. Rồi được làm ăn phát triển. Phải học giỏi nha. Như là chúc mỗi người một câu mới. Năm mới sống với vui vẻ Giỏi con. Thank you, học giỏi. Happy New Year! Happy Lunar New Year, you know? Không năm Vòng mới trước. Năm mới trăm năm hạnh phúc và vui nữa. Hello. Chúc mừng năm mới chú Pháp. Nói lên cho nghe đó. Nói từ từ hết cho. Nói đi. Nói đi. Năm mới chú Đạt dồi dào sức khỏe. Nói không ra nữa. Oh, thank you. What else? Ông Rồng vào đi. Đứa này cũng giỏi nha. Năm mới chúc Đạt và gia đình vui vẻ, khang thịnh vượng và mọi người. Thank you. Năm mới chúc cô Hiền cầu đạt. Nhóm chân lên, nhóm chân lên. Mới vui vẻ, sức khỏe dồi dào. Chúc mừng năm mới chứ. Giỏi ha. Cảm ơn.